So I think this topic very relevant, sustainability. I would say we want to give this session three angles. Sustainability in terms of reliable, sustainable power generation for Vietnam. A second perspective is sustainability from a social perspective for Vietnam. And then the third topic is sustainability from an environmental point of view. So I think the discussion we will have here will be around these three topics related to sustainability. As a starting point, I would like Mr. Thuc to give us an introduction about the challenges of Vietnam from an energy perspective. So thank you very much, Mr. Thuc. Please go ahead. Tôi xin giới thiệu, tôi là Phạm Trọng Thực, là vụ trưởng vụ năng lượng mới và năng lượng tái tạo của Tổng cục Năng lượng Bộ Công Thương. Thì nhiệm vụ của chúng tôi là được giao cái nhiệm vụ là quản lý và phát triển các dạng năng lượng mới và năng lượng tái tạo trên cả nước và hoạch định những cái chính sách chung và dài hạn cũng như là các cơ chế về giá cho các dạng năng lượng tái tạo ở Việt Nam. So thank you very much. So yes, the first maybe question I go back to Mr. Thuc is, how do we make sure that we have a realistic trade-off between sustainable energy and the requirements from the economy in terms of power growth? So that would be my question to Mr. Thuc. Thì tôi nghĩ đây là một câu hỏi nó cũng rất là khó. Trong vòng một vài phút để giải thích nó cặn kẽ được thì tôi nghĩ là cũng rất là có những cái thông tin để cho chúng ta thỏa mãn được. Nhưng mà tôi chỉ trong cái diễn đàn này thì cũng chỉ có một số cái thông tin như thế này. Tức là khi mà chúng ta chọn một cái lĩnh vực nào ta phát triển thì hoặc là chúng ta tác động môi trường thì ngược lại thì môi trường cũng có cái tác động và cũng có cái ảnh hưởng nhất định với chúng ta. Thế như một số cái diễn giả trước cũng đã nói đến những thập niên 70 thì chúng ta phát triển về than. Thì như quý vị đã biết thì khi mà ta sử dụng nhiên liệu về than thì chúng ta sẽ có cái trả giá về môi trường là như thế nào. Thì đến thế kỷ 21 thì chúng ta tập trung vào phát triển về năng lượng tái tạo. Thì tại sao đến bây giờ Việt Nam mới chú trọng hay là mới phát triển về năng lượng tái tạo? Thì thực tế tôi nghĩ là Việt Nam cũng đã có nhiều những chính sách để phát triển năng lượng tái tạo. Thế nhưng mà đến cái thời điểm mà hiện nay thì chúng ta mới tập trung vào phát triển năng lượng tái tạo vì nó có một số lý do như này. Thứ nhất là cái nguồn nhiên liệu hóa thạch của chúng ta thì đã dần cạn kiệt, ví dụ như than, ví dụ dầu, như là khí. Vấn đề thứ hai là về thủy điện thì chúng ta đã có 6 cái lưu vực sông lớn thì chúng ta đã khai thác là gần như là hết rồi. Thế cho nên là còn một số những cái những thủy điện nhỏ và có quy mô công suất thì nó không lớn. Cho nên là bắt buộc chúng ta phải tìm một cái giải pháp để thay thế. Thế nhưng mà tôi nói lại là trên cái diễn đàn này là chúng ta phát triển năng lượng tái tạo để tăng cái sản lượng điện vào hệ thống và đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia. Chứ không phải là chúng ta phát triển năng lượng tái tạo để ta thay thế toàn bộ những cái loại năng lượng mà chúng ta đang vận hành hiện nay. Ví dụ như quý vị biết là để làm ra được một cái dự phòng cho hệ thống, với chúng ta bây giờ khoảng độ hơn 40.000 MW và phụ tải đỉnh chúng ta giờ khoảng độ 27.000 mê, tức là chúng ta dự phòng độ khoảng 30-35%. Thì chúng ta phải tiêu tốn vào đấy hàng chục tỷ đô la thì mới có cái nguồn dự phòng như vậy. Thế thì bây giờ khi mà không có nắng và không có gió thì lấy cái nguồn năng lượng nào để thay thế cho cái hệ thống để đảm bảo cái an ninh năng lượng cho chúng ta và đảm bảo cái vận hành hệ thống an toàn. Thì đây là một cái giải pháp mà Bộ Công Thương cũng như là Chính phủ cũng rất là cân nhắc để đưa ra những cái giải pháp để làm sao chúng ta vừa phát triển được năng lượng tái tạo mà vừa kích thích được các nguồn năng lượng khác có thể phát triển đồng hành cùng với năng lượng tái tạo. Thì như quý vị đã biết là nếu như mà năng lượng tái tạo mà có sự thâm nhập vào hệ thống lớn hơn 30% thì cái việc điều hành hệ thống điện là vô cùng khó khăn. Mà với một số các nước ví dụ như là Đan Mạch, như là Đức, người ta có cái kinh nghiệm rất nhiều về cái này và người ta đã có đi trước chúng ta hàng 20-30 năm. Nhưng mà khi mà cái lượng năng lượng tái tạo vào quá thì họ cũng phải có một cái chính sách là có cái quota, tức là
đến giờ này hoặc là đến tháng này thì ông mới được phát, hoặc đến thời điểm này mới ông được phát, chứ không phải là lúc nào cũng phát. Như Việt Nam hiện nay là chúng ta có cái tỷ lệ chỉ khoảng 3,5%, thì chúng ta đang khuyến khích những cái dạng năng lượng tái tạo là có bao nhiêu thì được phát vào hệ thống bấy nhiêu, mà không phải qua cái thị trường hoặc là không phải qua đấu giá, và cái giá là do chính phủ cũng như Bộ Công Thương quy định. Do vậy với việc mà phát triển năng lượng tái tạo để đánh đổi những cái khác thì tôi nghĩ là cũng rất là khó. Nhưng mà bài toán về cân bằng là nếu như mà chúng ta có cái dùng cái nguồn năng lượng mà truyền thống đấy, nó gây ô nhiễm môi trường, thì chúng ta cũng đã đến lúc chúng ta phải chuyển đổi để sử dụng những nguồn năng lượng sạch hơn và có hiệu quả hơn để giữ cho môi trường, để phát triển kinh tế. The question really exactly answered, very consistently. I think just follow up on this, Fred. I mean, Mr. Tuk mentioned some examples with other countries who have gone through the challenges of balancing economic growth, environmental challenges, and so on. I mean, if you look more in this region, which is the area of expertise from you, Fred, are there any lessons learned from countries in the neighborhood? I think you are a great expert on China and so on. Maybe China is not exactly the right example, but any examples from your Sure. side? I mean, no country is exactly in the same situation in Vietnam. No country is a blank page. When you start, you've all got commitments to existing mixes of energy already in the system. And so it's a question, as Mr. Tuk said, of what additional and incremental supply you get. So in some countries' case, it takes a real disaster to provoke a change of direction. Look at Japan. It took Fukushima before they started to devote 32 cents a kilowatt hour for a feed-in tariff in Japan. In China, it was more of a slow realization that they were choking themselves to death, and they're really creating an environmental disaster before they got serious about renewables. So, but having watched those experiences, I think Vietnam's already taken away some lessons about what it needs to do and the importance of moving towards more renewables. If you look at Denmark, California, where I come, Australia, they all had heavy feed-in tariffs at the beginning, but now they're basically going away from them. Yeah, so it's quite interesting that the market is working and that the price of renewables has come down so much. One thing that's unique, I think, to Vietnam is, well, there's two things. First of all, we do have commitments to coal. We've got government guarantees, we've got take-or-pay agreements with producers, IPPs. We cannot just walk away from those. That would be terrible for the country's credit reputation. But at the same time, we're seeing more and more of the global supply chain and manufacturing coming into Vietnam. And that manufacturing wants not just cheap labor, they will also want cheap electricity. That's a major factor, whether you're producing socks or semiconductors. Cheap electricity is a factor we hear investors talking about when they come in. Now, when you're talking about coal versus renewables, the government, from a policy point of view, if it wants to encourage the manufacturers to create jobs and relocate here, then it can encourage more. It has more flexibility with renewables than it does for traditional carbon-based fuels. Why? The WTO rules that Vietnam is bound to in terms of subsidies allow for more flexibility where there's a subsidy intended to protect human health or the environment. So anything that's done to move industry in the direction of cleaner manufacturing will be, a yellow light subsidy or even a green light subsidy under the WTO rules. So that's one element that the government has more flexibility to do what it needs to do to continue this manufacturing shift to Vietnam. I think we start to see that, the challenge of the policies in the country is to achieve, a healthy generation mix based on the history of the country, but also on the challenges ahead, and start to be able to, be flexible in the generation mix and be also flexible to adapt to the changes that we see ahead of us. I mean, from this perspective, maybe a short question to Mr. Tong. From what is the role, from your angle as a U.S. aid perspective? What is your perspective on yeah, Mr. Tong, yeah, Tuong, yeah, Mr. Tong. What is your perspective on this on this balance between environment and growth of the country?
Thank you. On behalf of USAID, the U.S. Agency for International Development, I would like to share some of my views on this regard. So first of all, the U.S. government plays a role as such. We support Vietnam to avoid making expensive mistakes like China did. So if we look at China and the air quality in China now, it will cost more for them, right, than if they reduce the coal power use before. And the same happened in the U.S., I think, in the 70s, 60s. And in the same time, we realized that power supply is very vital to the economic development of Vietnam. So our role is as a viable economic partner. We would like to support Vietnam to work together with Vietnam's to have Vietnam succeed in having a good planning so that Vietnam has many options on the table. It can be renewable energy, it can be energy efficiency, it can be natural gases that Vietnam has a lot of resources, or even with coal, but modern and cleaner technologies. I think this goes straight into the next question where we involve Massimo. I think we need to recognize that there is a great install base, that there are great technologies available today in conventional generation, and great steps done from a conventional generation point of view also in the direction of supporting the environment. I mean, can you just elaborate one moment of how do you see, conventional generation playing a healthy role in the development in Vietnam while addressing also the challenges from an environmental point of view, Massimo? Well, thank you. As a technology provider, clearly we focus on the cut-edge technology. So we believe that we shall always provide to our customer the best available technology. And today, clearly, we are in a position to give solution also for the technology that have highest environmental impact, or as we discussed already in the previous presentation on the control of the decarbonization of this technology. If we just think of a couple of numbers, the average efficiency of the coal power plant around the world is today around 33%. Today, the best available technology can provide, on average, above 43%, but we have plant already in operation which reach 45 and even 47% efficiency. So there's a gap of 10% of efficiency, which would mean 20% reduction in CO2. So 1% in efficiency means 2% of CO2 reduction. So already if the global world will phase out old plant and will install new technology, we can have a huge cut on the CO2 product in the world. So I think from a technology point of view, we are there. I mean, there is an element of willingness and and to take up this challenge. But I think in terms of technologies, they are available, and they would have even in the really short term a great impact. I think that I'm talking about technology which today are available. Of course, as GE, as technology provider, we are already developing next generation of technology, in particularly still in the coal power generation, but we of course in gas and renewable. And clearly for the coal generation today, the big challenge is to achieve the 50% efficiency. And we believe that in a couple of years, we are going to be there. So another 4-5% improvement, which means another 10% CO2 reduction. Well, I think that, no doubt that we have the right technology to serve the challenge the world is taking on the environmental aspects. Thank you, Massimo. So I think we continue a bit to dig into this topic, and we go back maybe to Mr. Thuc. We know COP22 coming in. How is this then implemented from a planning perspective or from a regulatory perspective
into the plans of the Vietnam government? How are we enforcing or how are we enabling to reach the targets of COP22? Đây là một cái vấn đề mà chính phủ cũng đã có một cái chiến lược rất rõ ràng. Như quý vị đã biết về cái chiến lược phát triển năng lượng tái tạo quốc gia, rồi quy hoạch điện 7 sửa đổi và cái chiến lược về tăng trưởng xanh. Đấy thì chính phủ đã có những cái quyết định là ví dụ như là cái giảm cái cường độ năng lượng, tức là cái chi tiêu trên 1.000 USD GDP về cái cường độ năng lượng cho đó, thì theo cái chiến lược tăng trưởng xanh là chúng ta phải giảm 11%. Đấy. Và thứ hai nữa là để giảm cái môi trường CO2 đấy, thì đến năm 2030 thì chúng ta cũng giảm là 8% và tăng cái lượng năng lượng tái tạo lên là 10% vào năm 2030. Thì tôi nghĩ đây là những cái chiến lược mà rất là kỳ vọng của chính phủ để đảm bảo là cái đảm bảo môi trường cũng như là phát triển năng lượng và cũng phải đảm bảo cái tăng trưởng kinh tế của chúng ta. Cho nên là tôi nghĩ là trong cái hoạch định chính sách mới của Bộ Công Thương, ví dụ như mảng năng lượng tái tạo của chúng tôi thì hiện nay là như quý vị đã biết là giữa miền Bắc và miền Trung và miền Nam thì cái nhu cầu về điện năng cũng khác nhau, và nhu cầu dự phòng của hệ thống và nhu cầu cái cung cấp nguồn và lưới điện tại khu vực rất khác nhau. Ví dụ như ở miền Nam bây giờ thì dự phòng cho hệ thống là gần như bằng không, và cái tăng trưởng phát triển điện ở miền Nam là rất là lớn. Thế nên những cái dự án năng lượng tái tạo của Việt Nam ở miền Nam thì bao giờ cũng chính phủ cũng đang có hướng ưu tiên hơn. Ví dụ như là biomass thì đối với nhà máy sử dụng biomass ở miền Nam thì chúng tôi khuyến khích là nó sẽ tăng hơn cái giá của miền Bắc và miền Trung. Ví dụ như miền Bắc thì chỉ 7,3 cent thôi thì miền Nam là 7,45 cent. Ví dụ thế chẳng hạn. Và mới đây nhất là cái quyết định 11 của Thủ tướng về ban hành cái điện mặt trời chẳng hạn. Thì chúng tôi là có cái giá là 9,35 là đồng đều tất cả cho cả nước. Thì như quý vị biết bây giờ miền Nam và miền Trung thì bao giờ cái cường độ bức xạ cũng tốt, và hai là vùng đó là không có mưa bão gì cả. Thế cho nên là nếu như ở trong đó mà các nhà đầu tư mà có cái cường độ bức xạ tốt với cùng quy mô công suất lắp đặt như vậy thì ở miền Nam thì sẽ sản xuất được điện nhiều hơn và so với miền Bắc và miền Trung, thì chắc chắn nhà đầu tư sẽ vào miền Nam để đầu tư chứ không phải ra miền Bắc hoặc miền Trung. Do vậy đây cũng là một xu hướng để chính phủ là tạo ra một cái nguồn điện mà bơm trực tiếp luôn vào miền Nam để giảm cái truyền tải từ Bắc vào Nam, hoặc là tăng cường cái dự phòng công suất cho hệ thống của miền Nam. Thì đây cũng là một cái chiến lược mà trong cái hội thảo hôm nay thì nó cũng không có nhiều thời gian, nhưng tôi cũng chỉ đề cập một số cái nội dung như vậy để thấy là Việt Nam cũng có cái chính sách để đảm bảo về phát triển môi trường cũng như là đồng thời để phát triển được kinh tế của mình. I think, Fred, from your experience, I mean, we commented, Mr. took the PDP7 plan. From your perspective, make some comments. Do you see it as a realistic plan? Where do you see the challenges on the PDP7 plan based on your experience? Gosh, I think it's realistic, maybe too realistic. It should be more idealistic, perhaps. I think only having 15% by 2030 in renewables is probably not ambitious enough. We could do much better in Vietnam with the resources that we have. And if we look at the costs and the financing capacity for coal, right now only basically the Chinese banks, a few other banks will finance coal projects. So that's becoming increasingly unviable on international markets. If you look to things like the other alternatives to that, direct power purchase agreements with the industrial zones and the manufacturers in those zones, that would be a good way to share the cost of capital with the private sector. Another one is the recent decision number 11 on household solar. That's helps every household in Vietnam can become a contributor of capital to the capital installment of energy production if they put a panel or two on their roof. So there's a lot of financial alternatives that we could use to have a more ambitious target than 15% by 2030. Still another question on you, Fred. We leverage your experience. I mean, now we have ahead of us a challenge of growth from a power generation point of view. We know that there has been some changes with some
canceling of some projects and so on, and the rise of renewables. How relevant, from your perspective, is the financing arm needed to make this happen? Renewables, as we know, and also now conventional generation, especially on the coal side, it requires special attention from a financing point of view. What is the major challenge from a financing point of view? Well, I mean, the ability or inability of the government to provide guarantees for, PPAs with EVN is one major issue. I mean, Mr. Took has taught me a lot about this issue in our discussions, and it's really a practical roadblock we have to face. So we have to be creative to find other financing solutions. Having a good PPA would help in and of itself. If the contract is reliable in generating a stream of revenue over a 20-year period, you can take that to the bank, as we heard in the earlier panel. That's how you can. A lot of investors just want a stable source of income. We could even put these in REITs eventually if they're that stable enough. So there's a good alternative there. Financing is clearly a key aspect of power generation, and not only Vietnam, but is affecting all the Asian countries. And clearly, as pointed out by Fred, we see majority of financing coming from China, which clearly is done in order to promote the Chinese industry. I think that, let's say, we need in the financial industry, and I think the panel before, which had a couple of experts, were more on the top of the question, has pointed out that we need a reliable setup of rules and a reliable, let's say, or predictable, technology and capability to implement this technology. I think in terms of GE, of course, we have multiple channels, not only from the technology point of view and financing point of view, but also on the capability to provide support in terms of operation and in terms of services which make the whole project more reliable. So we found banks or in financial institutions which clearly see us as a much more reliable partner in this industry. But still, I mean, capital is very limited, so it's not something that we can clearly make available without paying a price on let's say, the cost of electricity and also the approval process of a project. Yeah, very good. Good. So let's move the last part of our conversation into the social aspect. I mean, how can power generation support not only, let's say, the economic development, but also the growth of competencies and knowledge, so that the country is self-sustained from a knowledge and from a competence point of view across all the sides, from an industrial point of view, from an educational point of view, from a government point of view. So maybe I ask Mr. Tong, any comments from your side about what is your view from a U.S. aid, or what are we doing from a U.S. aid to make sure that from an educational point of view and from a social point of view, there is an impact also by all the investments that are done in power generation. Any comments from your side? So as we've seen that to ensure the efficiency and the reliability of the power system, we need a lot of high-quality engineers, but also the managers, which I think Vietnam has a huge shortage. And we also see that many foreign companies coming into Vietnam, they need to train their own personnel, their own labor resources. And the companies like Intel, Siemens, or even GE here are investing in the future of the workforce of Vietnam. So particularly, I know GE has two programs that I think is very valuable for such investment. One is their graduate engineering training program. Another one is the leadership training program that I think very crucial for Vietnam's in terms of the workforce development.
Thank you very much. So I think we have still another 4 minutes to go. Maybe we turn to your side. I hope the topic raises some enthusiasm in the audience. With any questions from the audience? Any questions from the GE guys to force the conversation, or? Okay. So I think we can come to a conclusion. Maybe another comment from please go ahead. Yeah, I'd like to just add 2 things before we close. Since I wanted to take another round, so go ahead. Yeah, okay. One thing is there is this group called the Made in Vietnam Energy Plan that is part of the Vietnam Business Forum, and it's made a lot of progress in terms of identifying some strategies and solutions in terms of renewables as well as gas. The idea being that Vietnam should focus on the things that give it energy independence and energy security, not be dependent on foreign imported coal. So gas is a big part of that mix, and it's more efficient than coal, so that's why it's popular there, but also in the renewables area. In addition to that, what I'm seeing in our law firm these days is a huge interest in Vietnam, and it's a combination, as usual, of domestic and external forces. Externally, markets are mature, people have built out certain infrastructure in many of the most developed markets, and they've accumulated a lot of expertise, a lot of knowledge, and they're ready to bring that knowledge to Vietnam. It's the right time and the right place for Vietnam to be. You've got equipment prices coming down because people have scaled up manufacturing. Then you've got investors who came to Vietnam intentionally, originally, to export all of their products. First Solar, Canadian Solar, doing large manufacturing operations, GE doing turbines. That was all supposed to be for export, and now there's going to be a domestic market for it, which is fantastic that it's right there, and so you'll have some link in to the capacity building that needs to take place. Yeah, I think this is perfect to kind of wrap up the conversation. So I think three angles: the basics, a great market, resources available, competencies available, a history of success that Vietnam can do from a policy point of view and from a competencies point of view. Great willingness from companies to invest in technologies in Vietnam, and investors willing to come into Vietnam. So I think we are at almost an ideal point in time for Vietnam. So I think it's just a sort of a matter, let's go and do it. I think we have all the great ingredients to make sure that Vietnam, from a power point of view, is a great success, and probably a role model for other countries to come. Thank you very much. With this, we close this panel. Thank you for the participants. Thank you.